Thì trong tủ lạnh nhà mình có rất nhiều thứ. Hello, chào các bạn quay trở lại với channel của mình. Gần đây thì một thứ rất nổi đó chính là dịch cúm corona. Và rất nhiều người quyết định về Việt Nam. Nhưng mình thì không, vì mình bên này vẫn còn công việc, rất nhiều thứ nữa và còn phải nhà cửa nữa, nên là mình quyết định không về Việt Nam. Khi mà quyết định không về Việt Nam thì tất cả mọi người đều dặn dò mình phải chuẩn bị tất cả mọi thứ. Nhưng bên này người ta quá nhanh ý, nên mình không thể kiếm được đầy đủ những vật dụng để mà bảo vệ bản thân mình. Và mình cũng là phải đi làm nữa, nên mình cũng rất sợ khi phải tiếp xúc với rất nhiều người. Vì mình làm trong khách sạn thì một ngày tiếp xúc phải đến hàng trăm người ấy. Thì hôm nay mình muốn làm cái clip này để cho mọi người những cái danh sách mà mình cần chuẩn bị khi ra ngoài đường, hoặc đi làm, hoặc nói chung là đi bất cứ đâu tiếp xúc với mọi người. Việc đầu tiên mà mọi người hay nhắc đến rửa tay, đúng không? Thì mình cần sanitizer, nước rửa tay, là cái loại nước rửa tay khô cũng được. Thì mình đi ngoài đường mình không có nước để mà rửa tay thì sao mình có thể dùng xà phòng, đúng không? Thì mình sẽ dùng bằng nước rửa tay khô. Nhưng mà cái khó là bên này mình không thể tìm được nước rửa tay khô ở đâu hết. Tất cả mọi thứ sold out, tất cả mọi thứ kể cả giấy vệ sinh cũng hết sạch. Thì mình thay vào đó mình đã mua cồn 70 độ. Mình có thể rất dễ tìm thấy những loại cồn này ở những hàng tạp hóa bình thường, hoặc bên này có một cái gọi là Dollar Store, là gồm những cái độ mà từ 1 đô đến 5 đô trở xuống ấy. Thì cồn này nó có thể diệt được khuẩn, protect against harmful bacteria. Thì bên y tế bên này cũng khuyên là nên dùng loại cồn 70 độ này. Nhưng mà cách dùng thì nó lại khó, nó lại khác nha. Mình không thể đổ ra mình đổ lên da của mình, đổ lên đồ của mình được, vì nó là cồn, nó rất hại da ấy. Nên là mình kiếm những cái lọ nhỏ nhỏ như thế này, rất dễ kiếm thôi. Nó ở tất cả những cái grocery store hoặc là shopper hoặc là drugstore bên này. Thì những lọ nhỏ như này, nhưng mà phải kiếm được những lọ mà xịt spray được ấy. Thì mình kiếm được một lọ như thế này. Mình tự về nhà và pha cồn này. Pha có thể, nó có hướng dẫn trên này, có thể dùng full strength hoặc là pha với 2/3 nước bình thường. Thì mình quyết định dùng full strength luôn, tại vì cái con virus này quá nguy hiểm. Mình pha vào trong cái lọ này, mình đổ đến đây. Và mùi cồn cũng cực kỳ hot ấy, nên mình đã mua thêm essential oil, là nó chỉ là để cho mùi thơm thôi. Thì mình mua vị cam, thực sự là rất dễ chịu ý. Và mình kiếm những cái loại nhỏ nhỏ như thế này, và nhớ là phải là những cái spray được nha. Thì mình cứ cho vào đây, tại vì mình dùng essential oil là cam nên nó sẽ biến thành màu cam. Thì đi trên đường mình cứ đi đến chỗ nào mình sẽ xịt hết, xịt cả người bên cạnh luôn. Thì bên này có những phương tiện công cộng như là subway này, hoặc là xe điện này. Thì mình đi lên, mình không muốn ngồi, hoặc là mình muốn ngồi đi thì mình sẽ xịt vào ghế trước khi ngồi, hoặc không muốn ngồi thì mình sẽ xịt vào trong tay cầm trước khi ngồi. Đấy là một nhá. Hoặc là đến chỗ làm thì mình cũng xịt những cái, tại vì mình làm đứng hoặc đứng cashier ấy, thì nó sẽ có những cái máy lấy tiền, thì mình xịt vào những cái máy tính tiền này. Không thì khi mà về đến nhà thì mình cũng xịt vào tay nắm cửa, tại vì mình cũng sờ vào tay nắm cửa. Và thứ mà nhiều bụi, nhiều vi khuẩn nhất chính là cái điện thoại của mình, thì mình cũng xịt vào điện thoại luôn. Mình xịt vào cái chìa khóa của mình, thì sau đó cứ để trên đấy và để nó tự khô ấy. Cái thứ hai mình cần mà bên này cũng không thể nào tìm thấy, đó chính là khẩu trang. Thì để cho kinh tế thì các bạn nên mua khẩu trang vải, vì mỗi ngày mình đều phải ra đường. Và mua khẩu trang vải thì mình có thể sử dụng lại 30 lần, hoặc là giặt đi giặt lại 1 tháng. Còn nếu các bạn ngại giặt, nhất là bên này người ta không cho phơi quần áo bên ngoài cửa, nên là các bạn sẽ rất ngại giặt, thì mình nghĩ các bạn nên tìm mua khẩu trang dùng 1 lần. Thì mình có đặt trên eBay
trên eBay khẩu trang dùng một lần. Nó cũng khá là đắt ý, nhưng mà tại vì mình ra ngoài thường xuyên nên mình ngại giặt khẩu trang lắm. Cái thứ ba mình cần đó chính là găng tay. Một hộp găng tay latex hoặc bất cứ loại găng tay nào bạn có thể tìm được. Đến giờ nước này thì không thể kén chọn được nữa rồi. Đây là găng tay thì bên này người ta dùng xu này, người ta dùng tiền này. Mà tiền là cái thứ mà bẩn nhất ý, bẩn thứ hai sau điện thoại. Thì mình dùng găng tay để mình nhận tiền, hoặc là tay nắm cửa của các nơi cái cửa ở nơi công cộng, hoặc bất cứ nơi đâu, đi đâu cũng đeo găng tay. Thì lúc về một ngày một cái găng tay, mỗi lần đi ra ngoài đường một cái găng tay. Lúc về mình sẽ phải cởi găng tay. Đầu tiên là mình phải xịt cồn vào trước, rồi mình bắt đầu cởi găng tay ra. Đấy là cái thứ ba. Và cái thứ tư nó không quan trọng lắm, nhưng mà cũng một cách để các bạn phòng tránh dịch. Đó chính là xịt mũi. Cái con virus này nó sẽ xâm nhập vào người mình khi mà cổ họng khô, mũi khô, tất cả mọi thứ nó không đủ moisture. Thì mình sẽ xịt vào mũi. Một ngày mình có thể xịt đến 3 lần. Tức là mình mua cái mà dành cho baby thì nó cực kỳ nhẹ và dễ chịu. Mà cái lúc mà nó xịt lên ý, nó cũng khá là dễ chịu, nó không bị sộc lên nữa. Cái thứ 5 mà mình cần ý, đó chính là alcohol swab. Thì nó là một dạng khăn lau, mà trong một hộp này có 100 cái lận. Khăn lau này chứa cồn. Thì nếu mà các bạn không mua được loại cồn xịt thì bạn có thể mua loại khăn lau này. Tùy chọn thôi, tùy các bạn sử dụng thôi. Thì cứ mỗi lần mở ra sẽ lấy một cái, mang đi là khăn lau này. Xong nó bé lắm, cứ để vào trong ví bất cứ khi nào bạn cần. Nhưng mà mình khuyên là nên mua cái cồn này, vì nó sẽ dùng được nhiều hơn. Và nó xịt kiểu nó sẽ bám tất cả mọi thứ hơn là mua cái khăn này. Thì mình dùng đến 100 cái là hết ý. Và một ngày mình phải dùng, mình ra ngoài đường mình dùng biết bao nhiêu lần. Chắc một ngày mình dùng phải đến 5 cái nếu mà mình không dùng cái xịt kia ấy. Bên này tất cả mọi nơi công cộng người ta đều để một cái máy sanitizer, máy rửa tay khô. Bình thường mình không bao giờ rửa tay luôn. Mình đi ngoài đường thì mình không rửa tay. Mình không có thói quen rửa tay hàng ngày ý. Nên là mình cũng không quan tâm lắm. Nhưng mà đến cái lúc mà có dịch ý, sợ quá. Thế là một ngày phải rửa tay đến 10 lần hoặc là hơn 20 lần ý. Thì bàn tay này sẽ rất khô. Thì các bạn nên có hand cream luôn để trong túi. Các bạn có thể chắc là những cái loại cực nhỏ, hoặc là mua những cái loại hand cream cực nhỏ ấy. Tại vì tay nó sẽ cực kỳ khô, vì nó là toàn là hóa chất trên này mà. Nhưng mà cũng thực sự nếu mà không tìm thấy thì cũng không sao, vì nó không cần thiết. Nó chỉ là làm cho da đỡ khô sau dịch bệnh thôi. Cái tiếp theo mà cũng khá là quan trọng, vì mẹ mình cực kỳ lo cho mình. Tại vì lúc đầu mình quyết định đi về, nhưng sau mình không về nữa. Nên là mẹ cực kỳ lo. Ngày nào mẹ cũng bảo là đi mua cái này đi, uống đi, thì nó mới giúp được. Đó chính là ginger tea. Tại vì bên này rất khó kiếm gừng tươi ý. Mà uống gừng tươi thì nó rất là hăng đấy. Nên mình đã mua cái này, nó như kiểu một dạng siro. Một ngày mình chỉ cần 1 thìa. Mình có thể pha với nước nóng, nước lạnh tùy ý. Và uống cực kỳ dễ luôn, không hề hăng tí nào. Các bạn nào mà không thích gừng ý, mình là đứa không bao giờ uống những cái loại gừng này, mật ong này, chanh sả. Nhưng mà từ khi mua cái này, mình thực sự ngày nào mình cũng uống. Ngày nào mình cũng mang một cái cốc reusable cup để mình mang đi mình uống ấy. Một ngày mình phải uống đến 2 cốc. Vì mình không uống nhiều gừng là nóng trong ấy. Nhưng mà kiểu nóng càng tốt, tại vì con virus này nó không thể sống được trong môi trường nóng. Bên này chúng mình mà bị ốm, chúng mình sẽ gọi cho một số đường dây nóng ở bên này. Và chúng mình không được phép đi đến bệnh viện, vì bệnh viện người ta, thứ nhất là người ta không muốn gây hoảng loạn cho người ở viện. Thứ hai là đến bệnh viện thì mình sẽ lây bệnh cho người khác. Nên là mình phải ở nhà và tự cách ly bản thân. Kể cả khi mà mình gọi 911 hoặc là gọi cấp cứu thì người ta cũng sẽ bắt mình ở nhà thôi. Đến bệnh viện người ta cũng sẽ đuổi về nhà luôn á. Nên là trong nhà luôn luôn phải có thuốc cảm cúm Advil, thuốc ho, và một thứ tự nhiên nhất mà mình nghĩ các bạn luôn luôn kiếm được, đó chính là quýt. Quýt là thứ kiểu vitamin C, lúc nào mình cũng cần vitamin C trong người không? Mình còn mua cả một lọ C. Đây, một ngày
mình chỉ cần ăn 2-3 viên là đủ. Và cái này kiểu ngậm được ý, nó như kẹo ấy, như kiểu cái kẹo C Doraemon ở Việt Nam ấy. Lúc nãy mình quên không giới thiệu cho các bạn là mình cũng có nước rửa tay của Bath and Body, nhưng mà kiểu cái này không có cồn ấy, nó cũng không giúp được mấy, nhưng mà thà có còn không. Lúc nào mình cũng kẹp vào trong quần, trong áo này, đi phát là mộc ra và rửa thôi. Đúng rồi, điều quan trọng nhất khi mà du học sinh ở lại bên này đó chính là ngừng lên mạng xem các thông tin, vì sẽ gây hoang mang tột độ. Mình kiểu có những cái ngày mình suy nghĩ là có nên về Việt Nam hay không, vì kiểu tất cả mọi người đều về, bạn nhà mình cũng về hết, là cảm giác kiểu cực kỳ tủi thân, cực kỳ buồn ý. Xong rồi ai cũng về, xong rồi nghĩ là Việt Nam cực kỳ giỏi trong việc tránh dịch, nên là về thì cũng sẽ được chăm lo, cũng được cách ly, chứ bên này có được vào viện đâu. Nhưng mà một khi mà mình càng tiếp xúc nhiều với cả social media thì mình cảm thấy kiểu nó càng rối. Mình không biết đâu là tin thật, đâu là tin giả, và càng ngày càng nghe được là có nhiều ca bệnh hơn thì càng dễ bị hoảng loạn. Mình đã trải qua khoảng thời gian đấy ở bên này, và mình phải tìm đến sự giúp đỡ của manager. Thì kiểu mình đi làm mình cũng không có tâm trí phải đi làm luôn, tại vì chỗ làm nó không cho nghỉ quá lâu, và mình không thể mất công việc này được, mãi mình mới đến được lấy được cái công việc này. Mình cũng mất khá nhiều thời gian đi học và đi làm bên này. Thì bố mẹ cũng bảo là quyết định là của con, thì muốn về thì về. Bố mẹ cũng sẽ chuẩn bị sẵn sàng cách ly thế này thế nọ, nhưng mà không muốn về thì cũng phải tự biết mà chăm lo bản thân bên này. Thì mình cũng nghĩ là mình cũng ở bên này suốt rồi, ốm suốt rồi chả sao, nên là thì thôi ở thôi. Nhưng mà manager đi làm kiểu mình hỏi ông ấy là mình có được về không, xong mình kiểu ông mình nói rất nhiều thứ, xong là mình bật khóc ý. Thì ông ấy cũng bảo có gì thì cứ gọi bọn tao, hoặc là những người mà làm cùng mình cũng bảo là mày có bị làm sao thì chúng ta sẽ mang đồ ăn đến nhà mày, nên không sao hết. Tại vì bên này siêu thị hết sạch đồ ăn trong những ngày đầu tiên mà người ta thông báo là có tầm 400 ca bệnh ở Canada, mà mình lại còn ở một thành phố cực kỳ lớn nữa. Nhưng mà sẽ không sao, tại vì nó đã là một thành phố lớn thì người ta sẽ chủ yếu người ta sẽ tập trung mang hết tất cả các đồ ăn lên thành phố lớn để phân phát cho mọi người trước. Nên là trên này mặc dù ngày đầu tiên không có đồ ăn, nhưng ngày sau siêu thị lại đầy đồ ăn. Bây giờ các bạn sẽ đi xem tủ lạnh nhạc đồ ăn nhà mình nhá. Mình chuẩn bị cực kỳ nhiều đồ ăn. Ok, đây là bếp nhà mình. Thì điều đầu tiên mình cần mua, mà không phải mình đâu, không riêng mình đâu, mà là tất cả những người châu Á cần, đó chính là gạo. Mình tìm khắp nơi không có một bao gạo nào, kiểu đến mức này thì Tây bọn nó cũng ăn gạo luôn ý. Thì đây, hôm qua mình đã mình đứng xếp hàng sớm ở siêu thị, và mình đã mua được 1 cân gạo. Không phải 1 cân đâu mà tận 6 cân lận, ăn cả đời không hết. Đây là sữa, rất cần sữa nha, để cho cao. Thì bên này có trà sữa. Bây giờ mình không kiếm được chanh nên mình phải dùng chanh. Thì các cái loại nước sốt phải đầy đủ, và mãi mình tìm được Chinsu luôn á. Ngăn bên trên là mình mua một vỉ trứng, xong rồi phát hiện ra là nhà có một vỉ vẫn còn đầy. Đây là bây giờ nhà mình rất nhiều trứng, có sữa ôm thọ này, có tôm này, có mắm ruốc này. Đây là những thứ kiểu không cần thiết lắm, nhưng mà trứng cực kỳ cần thiết. Tiếp theo là bánh mì, mình để trong tủ tại vì nó sẽ để được lâu hơn. Bánh mì cũng là một tinh bột ý. Thì trong những cái mùa thiếu ăn này, các bạn nên mua những thứ mà kiểu có carb hoặc là protein ý, chứ không nên mua đại trà kiểu cứ nhìn thấy cái gì là mua ấy. Kiểu có những người vào siêu thị bốc lọ sốt cà chua, không hiểu là tại sao người ta lại lấy sốt cà chua làm gì. Tiếp theo là sẽ là ham này, thịt lợn này, xúc xích này, rất nhiều xúc xích, ăn cả đời không hết. Thứ mình cũng cần đó chính là sữa chua những cái perfect. Thì mình cũng bổ sung sữa chua này, protein box. Cái này là thực ra là mình đi làm xong mình mang đồ về. Ngăn rau thì cũng phải mua rau, cà rốt, celery, nấm kim châm.
Cái này là hành tây, cà chua là ăn canh trứng. Mình rất thích ăn canh trứng, mà trong khi đó nhà mình rất nhiều trứng. Mình ăn canh trứng cả 3 tháng luôn. Đây là ngăn mình để giã đông thịt, ngăn rau, ngăn đồ tráng miệng, ngăn đồ hộp. Và đây là ngăn đồ khô. Còn đây là ngăn để giã đông thì có tôm giã đông, có thịt đang giã đông. Nói chung là mình bừa bộn lắm. Mình không được đẹp như mấy chị youtuber trên YouTube đâu. Đấy là xong ngăn mát. Tiếp theo là ngăn đồ đông lạnh. Mình đã mua được cả một con gà to đùng. Mình sẽ làm gà luộc, một lượng thịt ba chỉ, xúc xích. Xúc xích này làm từ cá nên là nó khá là lạ. Và thịt bò băm. Tại vì không ăn cơm thì mình có thể ăn mì Ý. Rất nhiều thịt, rất nhiều thịt lợn băm để làm nem. Vì mình nhớ ra là đợt Tết, nếu mà kiểu như ở Tết ý là cũng không có hàng hóa để mua thì cứ làm nem thôi. Làm nem xong ăn kiểu ăn ngày qua ngày thui. Ô còn có cả tôm, thêm tôm. Đấy, đây là đồ. Đấy, ngăn một chút kem để chấm miệng. Các bạn xem xong tủ lạnh nhà mình đúng không? Thì đấy là tất cả những gì mình chuẩn bị. Và mình cũng chỉ muốn mua đến thế thôi, mình không muốn mua nhiều quá. Tại vì đằng nào mấy ngày sau siêu thị vẫn còn đồ ăn mà, nên là cũng không cần tích nhiều đâu. Những cái tiếp theo là bên này không có vòi xịt tít, nên là chúng mình rất cần giấy vệ sinh. Tại vì nếu mà ở nhà mà ăn nhiều ấy thì chắc chắn là sẽ đi rất nhiều, nên là giấy vệ sinh cũng rất cần thiết. Nhưng bên này không hiểu sao hết giấy vệ sinh. Thế là mình cũng chả biết làm gì. Mình cũng chỉ đỡ, thì mình cũng nghĩ là chắc nó cũng sẽ giống như đồ ăn ý, nó cũng sẽ stock up lại giấy vệ sinh. Và đúng là thế thật. Thì gần nhà mình có 4 cái siêu thị, kiểu mình đi động được ý, nên là mình cứ đi tìm cả 4 thôi thì mình đã thấy được một bịch giấy vệ sinh. Thế là mình cũng nghĩ đến người khác nên mình chỉ mua một bịch thôi. Ngoài những cái thứ mà mình cần ra thì mình có thể bổ sung tinh thần bằng cách là nếu mà bạn phải ở nhà 14 ngày thì hãy tìm cái gì đó mới để học. Như kiểu mình sẽ bắt đầu học tiếng Pháp này. Tại vì mình cũng đăng ký lớp học, nhưng mà chắc cái thời điểm như thế này người ta không cho đi học, nên mình cứ ở nhà mình học trước. Thứ hai là phòng gym bên này đóng hết thì mình ăn nhiều, mình béo nên mình cũng phải đi tập đúng không? Mình tập yoga nên là mình có thể tập tại nhà. Thứ ba là các bạn có thể học một loại nhạc cụ mới này, học hát này, học quay vlog như mình. Điều quan trọng nhất là luôn luôn kết nối với bạn bè và người thân. Hãy gọi điện cho người thân thật nhiều vào, kể cả khi là bạn kiểu không muốn nói chuyện nhưng mà cứ gọi thôi. Mình có thói quen là gọi cho người mình cực kỳ thân thiết. Và kể cả không nói chuyện nhưng mình chỉ cần nghe thấy tiếng của người ta đang làm gì ở đầu dây bên kia là mình đã cảm thấy đỡ buồn hoặc là đỡ tủi thân hơn được rất nhiều ấy. Dù không nói một câu nào với nhau nhưng mà cũng biết là người ta luôn luôn ở bên kia, luôn luôn lắng nghe mình. Thì rất may mắn là mình có một người bạn thân ở Việt Nam luôn luôn sẵn sàng nghe được những cái cuộc gọi vớ vẩn của mình vào lúc nửa đêm. Đây cũng là khoảng thời gian mà các bạn ở nhà và các bạn kết nối nhiều hơn với gia đình của mình. Thì bình thường đi làm suốt cũng không có thời gian nói chuyện với gia đình ý. Mình thông báo tình hình là con đã chuẩn bị tất cả đủ mọi thứ, và cho bố mẹ thấy là mình sống được tự lập. Và đây cũng là một khoảng mốc thời gian trong cuộc đời mà mình sẽ phải nghĩ, sẽ phải tự lập, tự làm. Vì về mấy năm sau nữa thì chưa chắc cái dịch này đã hết, hoặc là sẽ có một cái dịch khác. Mà đâu thể chắc được là người thân sẽ ở bên cạnh mình mãi đâu, đúng không? Đây cũng là một khoảng thời gian để chứng minh cho bố mẹ thấy là mình đã cực kỳ lớn khôn. Tại vì mình cũng 20, 21 tuổi rồi, chứ có bé bỏng gì nữa đâu. Nếu mà khó khăn thì hãy luôn luôn reach out tới mọi người. Mình may mắn là được các đồng nghiệp luôn luôn ở bên, và họ luôn luôn lắng nghe những gì mà mình đi làm. Mình như một con dở hơi, họ luôn luôn lắng nghe. Mình complain, mình nói là mình rất buồn, và mình nói là mình có nên về không. Thì mình cũng rất may mắn khi được các bạn ấy ủng hộ. Và mình biết là bên này mình luôn luôn có người ủng hộ rồi, nên mình nghĩ là mình ở bên này chắc chắn là mình sẽ vượt qua. Mình cũng không
phản đối việc các bạn về Việt Nam. Vì nếu mà mình mà có cơ hội thì mình cũng sẽ về luôn, chắc chắn luôn đấy. Mình chỉ đang chờ các bác thủ tướng sang đón thôi. Nhưng thì các bạn về thì các bạn cũng phải tự biết bảo vệ bản thân mình, bảo vệ người thân xung quanh và cộng đồng. Hy vọng các bạn sẽ an toàn vượt qua mùa dịch này, vì mình biết là sau cơn mưa trời lại sáng. Bye bye. Cảm ơn các bạn đã xem, nhớ subscribe nha. Picture perfect, you don't need no filter. Go just make